Nhãn là loại cây trồng truyền thống ở Tây Ninh, hiện đã có hơn 3.800 hecta canh tác nhãn các loại. Là loại cây ăn quả có diện tích lớn thứ hai trên địa bàn tỉnh, chỉ sau cây mãng cầu. Một số địa phương có diện tích trồng nhãn lớn là huyện Hòa Thành, Gò Dầu, Dương Minh Châu, năng suất bình quân 17 tấn một hecta. Trước đây, người canh tác chủ yếu chọn giống nhãn tiêu da bò, chiếm gần 95% tổng diện tích trồng nhãn. Số diện tích nhãn còn lại, người canh tác dần chuyển sang các giống có giá trị kinh tế cao, phù hợp với nhu cầu xuất khẩu, như các giống nhãn xuồng, nhãn Ido, thanh nhãn. Hơn 3 năm trước đây, ở Tây Ninh đã xuất hiện giống nhãn Ido trồng tập trung 20 hecta ở huyện Dương Minh Châu và Gò Dầu. Đây là giống nhãn đã trồng phổ biến ở Thái Lan, có chất lượng và năng suất rất cao. Trở ngại chính của giống nhãn Ido là chúng không ra hoa tự nhiên, cũng như xử lý bằng biện pháp khoanh cành, mà chỉ ra hoa khi được xử lý bằng hoạt chất clorat kali. Địa hình ở đây là bằng nên ngập nước, nên lúc mình trồng mình phải đắp mô lên cao vậy, khỏi nó bị úng nước, rồi mình làm mương. Cái nhãn này có hơn 2 năm thì mình làm trái được rồi. Lúc làm trái thì mình trước ngày mà xử lý thuốc tưới gốc kali clorat thì mình tự xịt MKP, như ở đây là mới xịt hôm qua, xịt trước có 1 tuần sau rồi mình mới tưới thuốc MKP. Chủ yếu là lân cao với kali cao, mình xịt lên lá cho hàm nó đọt non lại. 300 đến 500 gram một cây, tùy cái cây lớn thì mình tưới nhiều, cây nhỏ thì ra cơi một cây thì mình bỏ một đợt rồi xịt thuốc. Thì cái nhãn này thì ít bệnh, thuốc sâu nó ăn lá non nhiều nên mình xịt thuốc sâu. Mỗi lần ra lá non thì mình thấy sâu thì mình xịt. Ra 3 cơi, từ lúc mình tỉa cành thu hoạch xong rồi mình đôn lại. Nó ra 3 cơi thì mình bắt đầu là chuẩn bị làm bông. Lúc làm bông thì mình trước khi tưới thuốc 1 tuần thì mình xịt MKP đó. Là phần sau thì bắt đầu mình đổ tưới gốc hòa với nước kali clorat, mình hòa với nước mình tưới xung quanh tán cây, rồi phun thêm một số kích thích ra hoa. Rồi lúc ra thì cái bông nhú lên cỡ 15 phân rồi mình bắt đầu bỏ phân vô cho nó bông nó lớn, nó dài, phát triển. Theo nhà vườn trồng nhãn Ido, sau khi thu hoạch quả vụ trước, phải tiến hành tỉa cành, bón phân, loại bỏ những cành cằn cỗi vô hiệu. Khi lá của cơi thứ hai hoặc thứ 3 chuyển sang màu xanh đọt chuối, lá hơi già, thì tiến hành xử lý ra hoa bằng phương pháp tưới clorat kali với liều lượng 80 đến 100 g trên 1 mét đường kính tán cây. Tiếp tục tưới vòng quanh tán cây, tưới nhiều nước để giúp clorat kali tan hoàn toàn. Từ 7 đến 10 ngày sau, tiến hành tưới lần 2, liều lượng như lần trước, tưới liên tục trong 3 ngày, sau đó ngưng hoặc tưới nhẹ, đến khi thấy hoa nhú ra thì tưới nước nhiều trở lại. Một giống nhãn khác được người trồng ở một số các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Tây Ninh đang hướng tới là giống thanh nhãn. Được cho là có xuất xứ từ tỉnh Bến Tre, đã được gây trồng và chiết ghép cành ở Tây Ninh từ năm 2016. Anh Nguyễn Văn Nào ở ấp Thuận Tân, xã Trung Mít, huyện Dương Minh Châu đang canh tác giống thanh nhãn cho biết, anh đang trồng và sản xuất giống. Gốc cây mẹ là thanh nhãn, dùng nhánh nhãn da bò ghép vào. Chỉ sau 2 tháng, cho cây giống thanh nhãn khỏe mạnh, tuổi thọ khá cao. Giống nhãn này tự ra hoa, không cần xử lý thuốc như các giống khác, rất nhẹ khâu chăm sóc. Quả có vị thơm, vị ngọt vừa phải, rất thích hợp cho khách hàng kiêng cữ lượng đường trong quả. Giá bán rất cao, ổn định ở mức 70 đến 80 ngàn đồng mỗi kg, chưa bao giờ đủ lượng hàng cung cấp cho thị trường. Nhãn này thì cái trái của nó cũng khác hơn người ta, nó bự cũng như ngang nhãn xuồng, nhưng mà cơm rất là giòn, không nước, có thể mình lột ra là nó ráo, nó không dính tay, nó ngọt vừa phải, nên là cái đặc trưng của nó là cái cơm vàng mà là ngon nữa, khô ráo. Còn như cơm xuồng thì nó hơi có nước, xuồng cơm vàng. Ví dụ như cái thằng da bò thì nó là khoảng 3-4 năm tuổi thì nó cho chừng khoảng 10 đến 15 tấn mẫu. Còn cái thằng này thì nó nằm từ 7 tấn đến 5 tấn, 5-7 tấn. Nhưng cái giá thành nó rất là cao, nó là 70 ngàn, 80 ngàn cái trái, nó cao hơn nhãn xuồng. Nhãn xuồng thì tại vì nó cái chất lượng nó rất là ngon, giòn ngọt,
cho nên là thị trường ta ưa chuộng. Chiết thì mình đây là cái dạng ghép cành chứ nó không phải là chiết. Thì tức là mình chiết từ cái gốc da bò hay là cái gốc nhãn đường lá dài. Rồi mình lấy cái gốc đó mình đem lại mình tháp vô cái cành này. Rồi mình làm giống. Chứ cái thằng này đặc biệt này chiết không được, là bị bộ rễ nó quá yếu. Chiết ra trồng không được. Thì sau khi mình làm vậy xong á, cái nhánh nó đạt rồi á, thì đem trồng cũng như các loại nhãn khác. Như dùng mình á, là trồng phải đắp mô lên. Đó. Đắp mô lên rồi bắt đầu cái mình trồng vừa bằng mặt thôi. Rồi cây này phải nó là cái ưu điểm của nó là nó không có bị lân, nó nhẹ phân thuốc, nó vậy đó. Còn trồng như các loại nhãn khác. Hồi bắt đầu mình mới vừa trồng á, đem ra trồng mình đắp mô xong mình xáo. Nếu có phân chuồng quay thì tốt, bỏ cho phân chuồng quay. Nếu không có thì mình bỏ nấm lân thôi. Bắt đầu mình xáo dưới đất trên cái bồn đó cái mình trồng. Đó, vậy là nó phát triển lên rồi. Khi bén lên rồi bắt đầu cái là mình DB rồi hay gì đó, DB rồi cái loại đạm hơi cao. Rồi mình bón cho nó thường xuyên, lần ít. Mùa trái thì cây này thì nó dễ, nó khỏi cần phải xử lý làm trái gì hết á. Tức là tới mùa nó là khoảng tháng 2 tháng 3 âm lịch là lúc đó là nó ra bông. Vào thời điểm nuôi trái bón phân thì kể như là lúc đó mình cho thêm hàm lượng thằng kali hơi cao một chút để nó giữ trái. Ví dụ như là 20-15 rồi đó, 10-6-8, 20-15. Lúc nhỏ thì 10-6-8, lớn lên giải 20-15. Cộng lại với cho dừa rồi cũng. Ghép chuyển đổi giống cây trồng là giải pháp kỹ thuật mới nhằm chuyển đổi giống nhãn nhanh nhất đối với những vườn nhãn có năng suất thấp, bị dịch hại tàn phá. Thời gian qua, Trung tâm khuyến nông, Chi cục Trồng trọt Bảo vệ thực vật Tây Ninh đã phối hợp tổ chức những cuộc hội thảo về kỹ thuật ghép chuyển đổi giống nhãn và chăm sóc cây nhãn sau khi ghép. Nhiều nông dân đang canh tác và cả số hộ dân có hướng canh tác cây nhãn trong thời gian tới về tham dự. Qua các buổi hội thảo, người nông dân có thêm các thông tin tiến bộ khoa học kỹ thuật về các giống nhãn mới, kỹ thuật ghép chuyển đổi giống nhãn và chăm sóc cây nhãn sau ghép để cải tạo vườn nhãn già cỗi, một thực trạng đang xảy ra ở một số vùng chuyên canh cây nhãn hiện nay.